mức tập tiền phía nhau. Và số 3 là em sẽ chia sẻ kinh nghiệm với cũng như là trả lời những cái câu hỏi mà các bạn đặt ra. Thì đầu tiên chúng ta cần tìm hiểu về bộ PC nó gồm có những cái gì trước. Ở đây các bạn có thấy hết hết cái màn hình xe của mình không nhỉ? Thì đây là một cái bộ PC mà em nghĩ là nó có thể hiện rõ được từng cái linh kiện và bộ phận rõ nhất. Trước hết đó thì ở phía dưới cái tảng cái cục quạt này nó có một con CPU, nó nằm ở phía dưới này. Xong rồi cái mainboard là cái bao quạt chủ để mà các bạn gắn cái linh kiện lên. Xong rồi ở phía dưới này thì nó có ổ cứng. Thì cái loại này là SSD M2. Xong rồi đây, cái cục này thì nó là cái đồ họa hay là GPU. Tiếp đến đây, hai cái thanh này nó bị che khuất lại thì các bạn có thấy đó là RAM, là bộ nhớ tạm. Thì cái này có lẽ là ai cũng biết hết rồi. Còn cái cục bên này khá là to, nó là nguồn của máy tính. Và cái này là case, thì cái này cơ bản ai cũng biết hết. Thì trước hết chúng ta cần tìm hiểu về CPU. Thì đây là hình ảnh của CPU nè. Thì mỗi CPU nó sẽ có một cái socket riêng, nên là khi mà các bạn mua thì các bạn cần chú ý là phải chọn CPU phù hợp với lại mainboard. Cả hai nó phải đi chung một với nhau, không thể nào mà ROM này cắm cầm và nọ được, như thế thì CPU nó sẽ không chạy được. Thì ta sẽ có là CPU nó có hai hãng hiện tại đang sản xuất là Intel và AMD. Thì đặc điểm của CPU AMD, Intel á, là giá thành của nó rẻ, và Intel nó đã gia nhập vào thị trường Việt Nam từ thời xa xưa rồi, có từ rất rất lâu rồi. Còn AMD á, thì sau này nó mới gia nhập thị trường Việt Nam. Đâm ra là Intel chúng ta dễ tìm mua, giá thành nó rẻ hơn, và cứ đi ra tiệm thì 10 người thì 8 người là đề xuất build Intel. Còn AMD á thì nó sinh ra chủ yếu là dùng để chơi game, làm việc thì nó có ít hơn, nhưng mà cái ưu điểm của nó là ít tốn điện hơn. Nhưng mà hiện tại hiện tại á, thì AMD giá thành nó đang bị đội lên rất là cao, do là cái Intel D15 hay là Core Ultra á, nó mới ra mắt gần đây, thì mọi người đánh giá nó khá là đần, nên đâm ra là mọi người nhà nhà đổ xô đi mua AMD đó. Thì ở đây em có liệt kê ra những cái con CPU và nó ngon trong cái tầm giá của nó, và em có liệt kê sẵn giá ở đây luôn. Nhưng mà có một cái lưu ý, giá này là ở trên thị trường chứ không phải là giá các bạn ra ngoài tiệm tìm mua có thể dễ dàng tìm thấy được, mà các bạn có thể phải là tìm những cái tiệm nhỏ nhỏ bán những cái này, hoặc là tìm người mua bán lại, và thường là đã qua sử dụng. Thì cái này gần như là giá đáy của mỗi con á. Và có thể giá này mình đặt ra là để các bạn có thể lên Facebook hoặc là vào những cái group á, forum, thì các bạn có thể tìm một cách khá đơn giản. Thậm chí là cái giá này có thể rẻ hơn hoặc đắt hơn, thì tùy vào mỗi người. Ở bên phía Intel chúng ta có một vài con CPU tiêu biểu là 9400F, 12400F, 13400F, và mấy con mà 600 là khá là ngon trong cái tầm giá của nó. Về phía bên AMD á, thì nó có đời là 1000 series tới hiện tại bây giờ là 9000 series rồi. Nhưng mà các bạn trong hiện tại á, thì các cái con mà 5000 tới 7000 series là dùng đang giá thành trên hiệu năng của nó đang rất là tốt. Còn những cái đời cũ hơn á, thì nó không còn được, vẫn có thể đáp ứng được nhu cầu của các bạn, nhưng mà nó khá là cũ rồi. Các bạn nếu mà mua mới thì thôi, có thể bỏ qua. Còn cái dòng dòng mà 8000 series hay là 9000 series của AMD á, thì giá của nó khá là cao, và gần như là chúng ta không dùng hết được cái hiệu năng của nó. Mình có một vài cái điểm lưu ý nhỏ nhỏ về CPU. Thì thí dụ các bạn có thể thấy ở đây chữ F, chữ F này nè, là con CPU đó nó không có khả năng xuất hình được. Còn
không có chữ F á là nó có thể xuất hình, xong rồi chữ K là có thể ép xung và cái sức mạnh của nó mạnh hơn những cái con mà không có chữ K bên phía Intel. Thì về phía AMD cũng vậy, nó có chữ F là không xuất hình được, nhưng mà ở đây các bạn có thể thấy là có cái hậu tố tên là X3D. X3D này là cái con CPU đó nó có rất là nhiều cache, là cái bộ nhớ tạm, nó gần giống như RAM vậy, nhưng mà cái tốc độ truy xuất của nó rất là cao và nó nằm ở trong CPU luôn. Rồi tiếp theo là tìm hiểu về mainboard. Thì đây là cái mainboard nè, bao mình chủ. Trên thị trường đó thì có khá là nhiều các cái hãng sản xuất bao mạch chủ, nhưng mà mình có những cái mình có xếp hạng những cái hãng đó theo cái cảm nghĩ của mình. Thì top đầu vẫn là MSI, Asus và Aorus. Aorus nó không phải là một hãng mà nó là một cái phân khúc Gigabyte tạo riêng ra để mà cạnh tranh với lại MSI và Asus. Sau đó là tier A thì có là Gigabyte, ASRock. Tier B thì có những cái hãng như là Colorful. Colorful nó sẽ có một cái nhánh main nữa là Colorfire, hoặc là Junse. Thì cái này là những cái hãng mà main của tàu phượng là Trung Quốc, thì các bạn có thể khó gặp hơn. Thì mỗi một hãng á nó lại có những cái phân khúc mainboard riêng của nó luôn. Ví dụ như là Asus, ví dụ như là cùng Asus nó sẽ có là ROG, thì nó sẽ ngon hơn TUF. Xong rồi cái dòng ROG này là cái dòng cho creator, thì nó cũng ngang ngang với lại TUF. Xong rồi nó hơn frame, tức là cái ví dụ ASRock đi, ở dưới này tier A nhưng mà cái dòng Tai Chi thì chắc chắn là nó ngon hơn dòng frame của Asus. Nên là không, cái này chỉ là định cái phân cấp của hãng thôi, còn các bạn muốn nhận xét được cái comment nó ngon hay không á thì phải dựa vào cái model của cái main đó. Tiếp theo là cái phần chipset của main. Thì như mình nói á, là mỗi một con CPU phải đi cùng với lại một con mainboard nhất định thì nó có thể chạy được. Thì cái con mainboard đó, cái mainboard nó sẽ được định theo cái chipset của nó. Chipset là một con chip để mà có thể gắn con CPU vào. Sao ta, đây để mình ghi lại, đi lại trước đó. Thì ở phía dưới này nè có một cái miếng ghi chỗ này, thì nó là chipset của cái con mainboard để nó điều khiển cái main này. Thì các bạn cứ biết mainboard nó gắn liền với lại tên của main luôn. Đối với Intel á thì nó có là LGA 1151, thì nó sẽ chạy cho CPU đời 6789, và LGA 1007 là cho đời 12, 13, 14. Thì các bạn có thể sẽ thắc mắc là đời 10 với đời 11 của Intel đâu. Thì mình xin thưa giải đáp là cái đời 10 và 11 của Intel á, nó chênh lệch hiệu năng so với đời trước đó là không quá đáng kể. Và trong khi đó đời 12, những cái con CPU mà i3 nó lại làm tốt hơn những con CPU i5 của cái đời 10 và 11, nên là mình xin phép bỏ qua cái đời 10 và 11 này, nó không đáng tiền để các bạn xuống. Rồi, đây, chữ H, chữ B, chữ Z. Thì trong cái video mà mình có làm á, mình nhắc tới thì main H là cái, đây chữ HBZ này nè, là để mà định ra những cái phân khúc. H là tầm trung, thì thường là nó chỉ có thể chạy những con CPU mà từ i5 trở xuống thôi. Xong rồi main B thì từ tầm khoảng i7 trở xuống. Và main Z á là để chạy những con i9, thường là như thế. Các bạn cũng có thể gắn một con i5, i3 và một con main Z, không vấn đề gì. Thì tiền main mà nó càng nhiều á thì nó sẽ càng đẹp, xong rồi các cái hỗ trợ phần cứng và phần mềm của nó sẽ tốt hơn. Ở đây bên phía LGA 1007 thì mình sẽ có đề xuất là hai con main là B760 TUF Gaming Plus, là cái con hồi nãy mà mình để trên hình, là nó có thể chạy được tới con i5 14600K. Và cái main nữa là B760M Mota, nó có thể chạy được tối đa tới
uh, i7 i7 14.700K, và giá thành hai con này khá là mềm. Về phía AMD thì nó cũng giống như Intel, chữ A chữ B chữ X nó cũng tương tự lần lượt với lại HP và Z đó. Nhưng mà AMD á thì nó có hai socket thôi, AM4 và AM5. Thì AM4 là nó hỗ trợ từ đời 1000 tới đời 5000, Đi cái ơi, vòng đời hỗ trợ của nó rất là dài luôn. được á. Còn mà ờ, thì những cái con đây mình ghi ở đây là for all CPU, tức là những cái con này để chạy những cái con 1000 series, 2000 series và 3000. Còn từ cái này á, trở đi á, từ B450 tới X570 á là chạy những cái con mà Là 4000 ngon với lại 5000 series. yêu được cái nhá. Thì cái ASRock B450M Pro 4F này là mình ghi ở đây là những cái main mà mình nghĩ là nó B trên B khá là tốt, các bạn có thể tham khảo. Về phía AMD á, thì mình vẫn chưa có nhiều kinh nghiệm bằng phía Intel, tại vì gần đây thì nó nổi lên nên là mình bắt đầu tìm hiểu để mà chia sẻ cho các bạn. AM5 thì hiện tại đang hỗ trợ đời 7000, 7000, 8000 và 9000. Thì sắp tới á, AMD cam kết là sẽ hỗ trợ thêm hai hai đời, ít tối thiểu là hai đời nữa. Nên là nếu mà các bạn có điều kiện thì hãy có thể build AMD, có thể nâng cấp được CPU. Và cái bên phía AMD á, nó tốt ở chỗ là main của nó có dạng VRM, cái để mà chuyển đổi điện từ 12V xuống còn 1.1V cấp cho CPU chạy á. Thì cái này mình có nói trong cái video mà ờ, của cái sharing trước đây mình có làm rồi. Tiếp theo là cái đồ họa. Thì NVIDIA á, giá thành của nó cao, phù hợp cho tô to bền. Còn thằng AMD á, giá thành của nó rẻ, hiệu năng trên giá thành của nó cao hơn NVIDIA, nhưng mà nó sinh ra hầu hết là dùng để chơi game thôi, làm việc thì không nên sử dụng AMD, và nó khá là dễ chết. Thì trước đây mình có hỏi được một anh thợ, thì anh có bảo là cái AMD á, ảnh mua ba con thì về chết hết hai con. Tại vì do là giá thành của AMD nó rẻ nên là mọi người ta mua về đào coin khá là nhiều, đâm ra á là nó dễ đột tử. Ở đây ờ, hàng thứ ba mình có ghi là những cái con kệ đồ họa giá rẻ, nhưng mà gần như là không còn bán ở trên thị trường nữa mà chỉ còn toàn là đồ cũ thôi. Thì nếu mà các bạn build mà tốn chi phí nhiều, tiền không có nhiều để build á, thì các bạn có thể tham khảo. Thứ nhất là con 1060 6GB, thì nó tầm giá của nó hiện tại là cỡ 1.800.000, 1.900.000 đối với những cái mã mà hết bảo hành, và cái người bán họ tự bảo hành cho các bạn 1 hoặc tới 3 tháng tùy. Thì đối với lại cả đồ họa, giá của nó sẽ phụ thuộc vào cái mã và thời gian bảo hành. Tức là new thì ví dụ một con card 7 triệu, thì khi mà hết bảo hành thì nó sẽ mất khoảng cỡ 25% giá trị của nó. Nên là lúc nào cái đồ họa nó cũng đi theo cái thời gian bảo hành còn lại của nó đó. Tiếp theo là bên về phía AMD thì chúng ta có là RX 5600 hay là 6600. Thì hai cái mã này nó rất là ngon trên cái giá thành BGP rất là tốt. Đây mình có liệt kê thêm những cái mã mà nó BGP tốt, và đặc biệt là có 3060 12GB và 4070. Thì cái BGP của nó gần như là tốt nhất luôn. Về phía AMD thì có những cái mã là 5600 và 6006, thì BGP của nó cũng rất là tốt. Ờ, Đối với lại cái dòng 5000 series và 6000 series của GPU AMD thì các bạn nên mua mới hoặc là còn bảo hành hãng, để chắc chắn là không có bị dính hàng châu, dễ chết. Thì về cái phần GPU này khi mà mua thì kinh nghiệm mua như thế nào mình sẽ chia sẻ thêm sau. Tiếp theo là RAM. RAM là cái thanh như thế này,
để các bạn có thể trích xuất ra từ SSD, nó sẽ trích xuất ra đây để mà CPU lấy dữ liệu từ trong này để mà có thể xử lý. Và tốc độ truy cập của nó rất là nhanh, nhanh hơn SSD rất là nhiều đó. Thì RAM hiện tại có DDR2, 3, 4 và 5, thì mình chỉ còn thấy DDR4 và DDR5 trên thị trường thôi. DDR3 và 2 thì nó rất là cũ rồi. Thì RAM nó chia ra làm hai hai loại là chính, một loại là không có led, và hai là có tảng led. Thì tảng led đó là ở phía trên của nó sẽ có một cái ờ, miếng led, khi mà cắm vào thì nó có hiện đèn và nó có thể điều chỉnh được rất là đẹp, nhưng mà giá thành nó cũng sẽ đắt hơn khá khá so với lại tảng không led. Thì các bạn có thể thấy ở đây á, là ờ, RAM thì nó sẽ có cái dung lượng và bus của nó. Bus là cái tốc độ truyền dữ liệu. Thì các bạn đã thấy là bus 2666 MHz là 230, còn mà bus 3002 thì nó 280 cỡ đó. Cái này cũng là giá tham khảo thị trường trên Facebook, chứ không phải là các bạn mua new thì giá nó sẽ chát hơn khá khá. Thì mình xin phép để giá đây để cho các bạn tham khảo. Nếu mà muốn build tối ưu chi phí thì các bạn cứ sử dụng DDR4 là được rồi. Tại vì DDR4 cái tốc độ của nó cũng đủ nhanh, và khi mà lên DDR5 á, cái lượng khi mà các bạn chơi game hay gì đó thì cái số FPS cho ra hơn DDR4 nó không quá đáng kể, tầm từ 7 tới 10 FPS thôi, nhưng mà giá của nó lại đắt hơn gần gấp đôi. Thì RAM RAM những cái mã mà không lẽ hồi nãy mình có đưa á, thì nó khá là dễ bị làm fake. Ví dụ như ở đây mình có một cái bài mà chia sẻ về cách để phân biệt được RAM real và RAM fake. Thì khi mà các bạn cắm RAM fake vào, có thể là nó vẫn sẽ lên, vẫn sẽ chạy, nhưng mà khi mà nó sử dụng gần hết cái mức dung lượng thì nó có thể xảy ra cái vấn đề gọi là chập chờn hay gì đó, và nó sẽ không có thể bật XMP lên được. Tức là XMP là gì? XMP á, là RAM của các bạn nó sẽ chạy ở một cái mức xung cơ bản là, đối với lại DDR4 là 2004. Khi mà các bạn bật XMP lên á thì mới đạt được con số ghi trên cái RAM, nhưng mà RAM fake á, thì nó sẽ lại không có bật được cái đó lên. Và rồi, tiếp theo là qua tới ổ cứng. Ổ cứng á, thì chúng ta sẽ có hai cái, các bạn chắc ai cũng biết, thì đó là SSD và HDD. Nếu mà các bạn muốn lưu nhiều nhưng mà lại không muốn dành quá nhiều tiền vào cái này, thì các bạn có thể suy nghĩ đến việc là sử dụng cả hai. SSD chỉ để cài win hết, còn còn lại có dữ liệu thì có thể đưa vào HDD để sử dụng. Nhưng mà cá nhân mình thì thấy là một vài game hiện tại thì cái mức dung lượng cần để mà load game á nó khá là cao. Mình có chơi một cái game tên là Wuthering Waves đi, thì nó là một loại mà nó ăn khá là nhiều vào đồ họa. Thì khi mà mình bật lên để mình kiểm tra thì cái mức RAM của nó ăn khoảng cỡ 4 GB. Tức là trước khi vào game được á, là từ SSD nó phải đọc 4 GB và sau đó nó nạp dữ liệu vào trong RAM. Thì nó mất khoảng đâu đó tầm 5 giây đợi, mỗi lần mà teleport hay gì đó thì nó sẽ phải nạp dữ liệu lại. Thì cái quá trình đợi nó khá là lâu đó, nên là các bạn nên sử dụng SSD thay cho HDD khi mà chơi game. Thì cái tốc độ load map hay cái gì đó nó sẽ nhanh hơn rất là nhiều. Rồi, trước khi sang phần tiếp theo thì các bạn có câu hỏi gì không nhỉ? Có ai có thắc mắc gì về cái phần linh kiện và cấu hình máy không? Ừ. Ờ, các bạn có thể đặt câu hỏi qua phần chat hoặc là mở mic lên để đặt câu hỏi cho bạn Khôi nha. Thiệt luôn.
hay là chủ Có thắc đề mắc của gì không bà? Khôi Các bạn cứ mạnh dạn hỏi với mình trả lời hết. có Lê Tuấn Minh mở mic kìa. Alo Minh. Alo Tuấn Minh có ở đó không nhỉ? Chị thấy Minh đang mở mic đấy. Hay chủ đề của Khôi thuyết minh hay quá rồi. Không ai muốn đặt thêm câu hỏi gì à? Rồi thì ờ, mình xin tiếp tục với lại cái phần thuyết trình của mình. Thì ở đây mình sẽ có một vài cấu hình đề xuất cho từng cái tầm tầm giá của nó. Thì đầu tiên là từ 5 tới 10 triệu. Thì khi cái kinh nghiệm của mình khi mà BBC á, alo, kinh nghiệm của mình khi mà BBC á là hãy mua máy, chứ đó là hãy chọn ra những cái thành phần, tức là chọn những cái linh kiện là RAM SSD trước, xong rồi ờ, ba thứ này chọn trước để coi coi là mức giá của nó là bao nhiêu. Ví dụ nhu cầu của mình là 16 GB thì mình chọn RAM là 16 GB trước, xong rồi SSD hoặc là cái dung lượng lưu trữ của mình cần là bao nhiêu thì mình sẽ chọn mấy cái này trước, sau đó mới chọn tới CPU và main, và cuối cùng là GPU. Thì tại sao lại như vậy? Nếu mà các bạn chọn CPU và GPU trước á, thì cái số tiền còn lại để mà chia cho RAM SSD á, nó sẽ bị, nhiều lúc nó sẽ bị khập khiễng, không có hợp lý. Tại vì mọi người thường á, là sẽ dùng nhiều tiền nhất có thể vào CPU và GPU, hai cái chính. Thì khi nào mà chúng ta cần dồn nhiều tiền vào CPU, nếu mà nhu cầu của các bạn á, là chơi game về FPS hoặc là nặng về game và làm việc, ờ, game FPS á, chủ yếu là nó chỉ ăn CPU thôi, và những cái công việc đặc thù khi mà ví dụ như là các bạn edit video, ờ, render những cái phim hay cái gì đó sử dụng nhiều CPU, hoặc là các bạn dùng làm việc là simulation, là giả lập. Ví dụ như là về giả lập về thiết kế một cái đường ống, thì khi mà giả lập có thể là khí nó chạy qua như thế nào các thứ để mà nó show ra coi là cái bản thiết kế của nó mình chạy có ok không, thì cái đó là của phần giả lập, nó sẽ ăn nhiều vào CPU. Ờ, ở đây mình chỉ nói về CPU Core i với lại AMD Ryzen, thì nó dùng cho cái tác vụ hàng ngày cơ bản các bạn có thể dễ tìm thấy. Còn mà ví dụ như là treo game hoặc là treo nhiều tab gì đó, thì cái này nó khá là đặc biệt, sử dụng những cái con CPU mà rất là nhiều nhân luồng, nhưng mà cái sức mạnh đơn nhân và đa nhân của nó khá là yếu. Thì cái này mình xin phép không đề cập tới. Nếu mà các bạn muốn thì có thể liên hệ hỏi mình riêng, mình sẽ tư vấn thêm. Rồi, sau khi chọn, ví dụ như mình có 5 triệu, sau khi mình chọn RAM và SSD xong, thì mình sẽ còn lại khoảng, mình sẽ dùng hết 800.000. Rồi, tới CPU thì cái số tiền còn lại á, là khoảng cỡ 4,4 triệu. Mình sẽ chia ra là thêm tiền case nữa, xong rồi còn 4 triệu còn lại thì sẽ chia cho CPU với main là đi chung một cái nè, và còn lại là GPU, và cuối cùng là nguồn. Thì các bạn cứ tính là CPU main nó sẽ tiêu tốn của các bạn khoảng cỡ tầm 40%, GPU khoảng 50%, và 10% còn lại cho khoảng cho cội nguồn. Thì ví dụ các bạn có thể, nếu mà có ít tiền hơn so với 5 triệu hoặc là nhiều tiền hơn so với 5 triệu, thì các bạn có thể sử dụng cái combo main và CPU này. Còn các bạn có thể thay đổi những cái con GPU khác nhau, như là mạnh hơn thì có 1070, là bớt đi thì có 1050, 1030, mình có đề xuất trước đó. Thì tương tự với 10 triệu thì mình có cái mức cấu hình này muốn đề xuất cho các bạn.
Thì ở đây mình sẽ không có ghi ra là mình dùng GPU nào với mức giá nào nữa, mà mình chỉ đề xuất ra với tầm tiền đó. Tại vì khi mà các bạn tự tìm mua thì giá nó có thể bị dao động, nếu mà các bạn chưa biết cách tìm thì giá nó có thể đắt hơn, nên là mình sẽ đề xuất như vậy để các bạn có thể dễ tìm và dễ tham khảo hơn đó. Qua tới tầm 15 và 20 triệu thì khi này Cebu nó mạnh hơn rồi. Và ở đây ta có là 13.600 KF, là cái dòng mà TDP của nó tới 131W. TDP là mức công suất tiêu thụ của CPU này. Còn những cái con CPU trước đó như là 13.400F nãy và hai con hồi nãy mình giới thiệu thì TDP công suất tiêu thụ của nó có 65W thôi, thì nó không có nóng. Và cái main, cái dàn VRM như mình trước đó mình đã nói á, nó sẽ không cần hoạt động quá nhiều, nên là giá main nó khá là rẻ. Còn khi mà lên cao á, cái giá thành của main và CPU nó tăng chung với nhau, nên là khi mà các bạn build á, hãy chú ý CPU chọn cái CPU nào phù hợp với mình nhất, tức là mạnh nhất có thể, để mà đáp ứng được cái nhu cầu của mình, nhưng mà nó cao tới một mức nào đó thôi, để mà không quá tốn nhiều tiền vào cái đó. Nếu mà các bạn chơi game thì hãy để dành nhiều tiền vào để mua cái đồ họa tốt hơn. Ờ, ở đây là có cái con B760M Top Gaming Plus mình có giới thiệu á, thì giá của nó rơi vào khoảng tầm 3,2 triệu. Like new, nếu mà các bạn có thể tìm được thì càng tốt. Ở đây um, Cebu, nếu mà khi mà các bạn chọn những cái con mà cái sứ mạng của nó lớn rồi, điện của nó ăn nhiều, thì cái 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 tiền mà bỏ ra cho các bạn để mà cho tản nhiệt đó nó cũng tăng theo cùng luôn. Ví dụ con này thì các bạn phải tốn tận thêm 800.000 để mà có thể mua được tản và gắn được cái con Cebu này. Còn những cái con trước đó thì nó chỉ cần 300k là đủ. Thì thế nên là các bạn hãy chú ý, nếu mà không cần quá nhiều Cebu thì đừng có ham mà chọn Cebu nhiều tiền làm gì, cứ tập trung để vào cái đồ họa là tốt nhất. Còn không thì các bạn có thể chia thêm tiền cho những cái linh kiện khác để cho nó đẹp hơn gì đó. Thì tiếp theo nãy giờ nhắc tới AMD rồi, Intel rồi, thì ở đây mình có một cái cấu hình là mình lên để mà cho một cái anh mà mình tư vấn riêng, và ở đây mình có lấy lên để mà cho mọi người tham khảo. Thì cái này là combo AMD, con 7500F này của AMD là một trong những con mà B trên B của nó ngon nhất hiện tại luôn bên phía nhà AMD. Thì main của AMD á, nó khá là đắt, nhưng mà đổi lại là gì, là main của nó có thể hỗ trợ được cho cái dòng đời CPU rất là dài. Và cái CPU của AMD á, nó không có yêu cầu quá nhiều vô cái phần VRM, không như thằng Intel. Chip mà các bạn cần càng mạnh á, thì các bạn cần phải có một con main càng ngon mới có thể mà gánh được con CPU đó. Nhưng mà đối với lại AMD á, thì những cái con B7 B650 mà nó tốt một xíu là có thể gánh được những cái con R9. R9 thì nó cũng giống như là i9 bên phía Intel vậy. Rồi, có một cái lưu ý nữa là AM5 nó chỉ chạy được AMD5, nên là nếu mà các bạn có cái tầm tiền mà từ 25 triệu trở lên thì mới nên bắt đầu sử dụng AMD. Còn mà AM4 á, thì mình đánh giá là nó không quá đáng để mà mua lại. Nếu mà các bạn chỉ chơi game và muốn tốn chi phí thì có thể sang AM4, nhưng mà mình vẫn khuyến khích là nếu mà tiền không quá nhiều thì có thể là cứ Intel mà mua. Rồi, ở đây thì tầm 28 triệu, cái này là mình build theo yêu cầu là phải vừa khỏe vừa đẹp. Thì khi mà hiện tại là mình vẫn chưa có biết là ảnh thích cái model nào của 4070, nên là có như thế này các bạn có thể tham khảo. Ờ,
Mình xin nói thêm một xíu về GPU. Thì 4070, GPU nó là một con chip nó giống CPU vậy, nhưng mà ở đây á, NVIDIA hoặc là AMD á, sản xuất ra xong rồi sẽ đóng gói lại và gửi cho các cái hãng để mà sản xuất card đồ họa. Họ sẽ thiết kế ra cái phần tản như thế nào, xong rồi ờ, cái phần thiết kế tản nhiệt, cái thứ vẽ bề ngoài thì là do các cái hãng khác quyết định. Thì tí nữa sao ta, ở đây mình có con 4090 GMX Radeon. Thì NVIDIA nó là chỉ là sản xuất con chip thôi, còn MSI á, mới là hãng mà nó sản xuất, nó thiết kế và đóng cái con GPU đó lại thành một cái con card đồ họa. Thì mỗi một cái model á, một cái model khác nhau thì nó sẽ cho ra cái hiệu suất tản nhiệt khác nhau, thì từ đó nó sẽ có thể giúp tăng thêm hiệu năng cho cái con GPU đó. Chip mà nó càng mát thì nó sẽ hoạt động càng ngon, nhưng mà các cái mã top á, thì cái hiệu năng cho ra chênh lệch so với cái mã mà thấp á thì nó là không quá nhiều. Cũng như là GPU á, ờ, các bạn nó cũng có phân cấp về hãng luôn, nhưng mà như cái mainboard đó là mỗi một hãng nó lại có những cái phân khúc khác nhau, nên là các bạn cứ mua phân khúc cao cấp của cái hãng đó là bảo đảm ok. Không cần phải lo quan tâm về là nó có tốt hay không. Nhưng mà riêng ở Việt Nam á, thì có hai hãng là Zotac và Galax. Thì các bạn những cái mã thấp tiền của nó thì mọi người chê khá là nhiều, và cái xử lý bảo hành của họ không có được tốt nên là không có nhiều người mua. Nhưng mà các cái mã top thì nó vẫn rất là ngon, nên các bạn có thể tham khảo thử. Mình sẽ cái này là mình đang hướng dẫn về PVC nên là sẽ không đi quá nhiều về các cái model này, mà nếu mà các bạn muốn thì mình sẽ làm một cái video riêng để mà chia sẻ. Thì ở đây có ai có khúc mắc gì về khúc mà chọn lựa cái linh kiện khi mà PVC không ạ? Alo, mọi người ơi, coi có câu hỏi hay cái gì không? Mọi người có câu hỏi thì mọi người có thể mở mic lên để đặt câu hỏi cho bạn Khôi nha. Hello, chào Khôi. Cho Em chị chào hỏi chị. một xíu là với cái việc mà mình chọn ấy, chọn ở đây thì ngoài cái mà tư vấn về giá này, các cái mục như thế này ra thì mình có cần phải yêu cầu về cái tính tương thích không? Ví dụ như là mình có thể chọn một cái thiết bị, một cái này với một cái giá thành khác, tức là nó không nằm trong cái gói này chẳng hạn, nhưng mà mình có yêu cầu về tính tương thích để chọn cho nó phù hợp không, hay là những cái mà em list ở đây thì nó đang là những cái đang cùng tương thích với nhau đúng không, và có thể hoạt động tốt. Ừ. Rồi, thì về phía về PC á, thì cái tính tương thích chủ yếu là giữa CPU và GPU. Thì các bạn có nghe một cái thuật ngữ là nghẽn của chai, tức là cái này nó chạy mất công suất rồi, nhưng mà cái kia nó chỉ chạy khoảng đâu đó 20-30%. Thì cái này là do một cái CPU nó không theo kịp GPU hoặc là ngược lại. Thì ở đây những cái cấu hình mà trước đây em có đề xuất á, là cái tầm của nó tương thích với nhau, tức là cái sức mạnh của nó tương đương gần với nhau để mà có thể đi chung với nhau. Thì ví dụ như con 9400F này, nó có thể các bạn vẫn có thể gắn được những cái con GPU 3000 series của NVIDIA vào và Ừ. vẫn chạy con nhảy bình thường. Thì cái này nó tùy thuộc vào cái nhu cầu của các bạn.
Nếu nhu cầu của các bạn chỉ chơi game liên quan tới đồ họa như mình, World Dreamwave, thì các bạn chỉ cần con i5 9400F có thể chơi được rất là tốt rồi. Và còn tiền còn lại thì các bạn cứ mua GPU càng càng cao càng tốt, thì cái frame per second FPS cho ra nó sẽ được tăng lên, và các bạn có thể chỉnh những cái setting cao hơn. Thì ở đây á là em đang chọn là cái CPU mà nó thấp nhất có thể nhưng mà nó vẫn đủ ngon cho từng cái tầm tiền một. Thì ví dụ các bạn cứ thấy khoảng cỡ từ 4 tới 7 triệu thì cứ i5 cứ mua i5 9400F chẳng hạn, xong rồi tầm 10 triệu tới 13 triệu thì cứ mua i5 124F, xong rồi tầm 15 triệu thì có thể mua 13.400F, hoặc là có thể nâng lên một cái con CPU cao hơn như là Ừ. 13.600F, xong rồi sau đó là hạ GPU xuống. Thì cái này là tùy theo nhu cầu. Rồi, ok, Còn vậy tương, thì tương chị tự có cái câu hỏi nữa là với cái nhu cầu mà học của các bạn ấy, tại câu là ấy, thì nên tư vấn là mình nên mua ở cái mức giá như nào để các bạn có thể học được đáp ứng được cái yêu cầu công việc học của bạn. dạ thì em xin nói thiệt luôn, các bạn nào mà có phụ huynh và đang nghe cùng thì mình cũng xin lỗi khi mà các bạn có ý định build PC. Thì khoảng tầm với cái nhu cầu học chỉ code cái gì đó thì em xin nói thiệt là chỉ 5 triệu là đủ, hoặc là thấp hơn vẫn có thể code được. Ừ. Còn mà tầm từ 10 triệu trở lên đó là thường là cần chơi game hoặc là làm những công việc như là Ừ. render, công việc Ừ. đặc biệt nào đó thì mới cần Có thôi. việc đồ Còn lại họa lớn hơn đúng không? dạ đúng rồi, hoặc là cứ tầm khoảng 5 triệu là có thể code được ngon lành rồi, không có vấn đề gì hết. Ừ, ok, tốt. Có thể tư vấn được cho các bạn đúng không? Trong câu lạc Dạ. bộ, mình có cái chi phí nhỏ nhưng mà vẫn đáp ứng được cái yêu cầu về học tập của mình, rất là hay. Rồi, cảm ơn anh Khôi nhé. Còn bạn nào mà muốn chơi game mà muốn ba mẹ mua cho thì nên nói khé miệng một xíu, có thể là ờ, dẫn dắt lên 10-15 triệu để mà có cấu hình tốt hơn. Rồi qua phần thứ ba là chia sẻ kinh nghiệm khi mà mua của em. Thì hồi nãy á, các bạn có thể thấy là cái mức giá mà em chia sẻ trên đó là ở trên thị trường Facebook. Thì các bạn có thể tham gia vào những cái group ví dụ như thế này, thì chuyên về PC. Thì ở trên đó là có những cái người dùng người ta batch lại, hoặc là thường á là những cái shop nhỏ người ta sẽ ra bán trên đó. Còn những cái shop lớn có thể kể tên như là Tinh Học Ngôi Sao, Nguyễn Công, uh, GVN, xong rồi gì nữa ta, thì những cái hãng lớn đó họ sẽ chi tiền để mà quảng cáo rồi, thì thường họ sẽ không lên những cái group này để mà bán nữa. Nhưng mà do là cái tiền chi phí mặt bằng để mà mở tiệm hoặc là cái chi phí mà quảng cáo của nó rất là cao, đâm ra là khi mà các bạn BBC ở trên chỗ đó thì thường hay dễ bị chặt chém một xíu, nên là mình sẽ không khuyến khích các bạn vô đó để mà mua. Nhưng mà nếu mà các bạn vẫn muốn ra build một bộ PC mà ngon mà muốn tiệm lớn thì mình có hai recommend là Tinh Học Ngôi Sao, chỉ có ở Hồ Chí Minh, và thứ hai là KCC, thì có ở cả Hồ Chí Minh và Hà Nội. Rồi còn mà các bạn tự mua được á thì giá của nó sẽ rất là tốt, và cũng như là mua từng món một á thì giá của nó cũng là rẻ nhất của món đó rồi. Thì khi mà lắp lại các bạn có một cái bộ PC giá cực kỳ rẻ. Ví dụ nếu mà bạn ra ngoài các bạn mua, hoặc là mua tiệm gì đó người ta build cho các bạn cả bộ luôn, thì 5 triệu có thể là vẫn được 9.400F, nhưng mà GPU thì nó chỉ được là 1030 thôi. Còn các bạn tự build thì mới được 1060, nhưng mà như là mình đã đề xuất đó. Thì các bạn có thể lên tìm những cái group bán PC, ở đây mình có để một vài ví dụ, thì các bạn có thể tự tìm để tham gia vào đó. Nhưng mà cũng có một số cái lưu ý nhỏ nhỏ là khi mà giao dịch, giờ các bạn tìm được người bán ok rồi, nhưng mà mua làm sao, thì mình khuyến khích là nên giao dịch trực tiếp. Ví dụ tìm những cái ai mà ở khu vực của mình, sau đó là chạy qua xem
người bán thì lỡ mà có chuyện gì đó sau này về cắm không lên thì cũng biết đi tìm người ta ở đâu để mà đòi trả hàng hoặc là cái gì đó, đối với những cái đồ hết bảo hành. Còn mà đồ còn bảo hành thì các bạn cứ đem ra tiệm họ bảo hành cho, đổi cái mới hoặc là gì đó, ok. Xong rồi có một vài người họ bán với mục đích là để scam chứ không phải để bán, thì trên group họ cũng có một vài cái cảnh báo, nhưng mà các bạn cũng cần cảnh tỉnh đối với những cái món mà giá của nó tự nhiên nó rẻ một cách bất thường thì các bạn không nên mua. Ờ, để mà khi mà mua từ mỏ như vậy á thì các bạn ít nhất là cũng nên vào những cái nhóm đó ở trong đó để mà tham khảo xem một thời gian coi là cái linh kiện đó giá của nó tầm cỡ như thế nào, và các bạn sẽ có thể cảm nhận được là cái món đó giá mức nào là đáy, à, mức nào là ngon, các bạn có thể mua. Chứ nếu mà các bạn mới vô mà thấy mà đã mua rồi thì sẽ thường hay bị hớt. Trước đây thì mình cũng vậy, tức là khi mà thấy ô có vẻ ngon nè, xong rồi mua xong về một thời gian tìm hiểu lại thì mới thấy là mình mua đắt hơn 100-200 ngàn. Ờ, tiếp theo là mua đồ trên Shopee, thì các bạn hay nghĩ là đồ trên Shopee là đồ rẻ, đồ yêu, nhưng mà thật ra là có một số món các bạn nên mua trên Shopee thì giá của nó rất là rẻ. Hiện tại là có tải nè, ví dụ như những cái mã tản nhiệt nước á, hồi nãy mình có đề xuất trong cái list 28 triệu, thì có một vài cái như là tản nhiệt nước nè, pancake, xong rồi những cái case, thì những cái case đó những cái thứ đó nó vừa đẹp mà lại vừa rẻ, và các bạn có thể tìm mua dễ dàng hơn là lên ngồi trên Facebook, có thể là phải ngồi đợi khá là lâu để tìm một cái người mà bán cái đồ mà mình ưng ý, giá phải rẻ nữa. Trong khi đó thì các bạn có thể lên Shopee, và các bạn nên học theo cách săn sale. Thì săn sale cái này các bạn có thể phải chắc là phải tự tìm hiểu cách để săn sale rồi, mình chia sẻ vậy nó cũng hơi khó. Và cuối cùng các bạn mua từng món về, ví dụ như là mua RAM trước vì RAM giá nó rẻ và các bạn thấy nó trước, nhưng mà về thì các bạn không có đồ để test thì thế nào? Trong trường hợp mà cái người bán cái đồ đó đã hết bảo hành rồi mà người bán họ chỉ cho các bạn tầm 1 tuần để test, thì bây giờ các bạn nên tìm xung quanh nhà mình coi là có cái tiệm nào bán PC không, xong rồi mua về thì có thể đem ra đó để mà nhờ họ test. Thì các bạn có thể gửi cho họ tầm 50-100 ngàn tiền coi như là giúp đỡ mình để mà test những cái này. Ờ, cái giá mà mình để hồi nãy đề xuất á, thực ra nó vẫn còn khá là cao, tại vì để cho các bạn dễ tìm thì ví dụ như là khoảng là 100-200 ngàn thì thường nó sẽ không có led gì hết, nhưng mà mình cũng muốn chia sẻ xíu thì mình có mua được cái tảng này với giá là 150 ngàn, khá là rẻ. Còn mà tảng led mà một tháp mà muốn đẹp một xíu á, thì nó sẽ cỡ khoảng 300 ngàn đó. Xong rồi cái hàng real fake á, tiếp theo là để check xem là hàng real và hàng fake, thì những cái món mà dễ bị làm fake trên thị trường hiện tại có hai cái, một là SSD, hai là RAM. Thì RAM là những cái mã mà không có led á, thường nó sẽ dễ bị làm fake nhất. Ví dụ hồi nãy là mình có chia sẻ một cái bài để phân biệt RAM giả và RAM real. Tiếp theo là về SSD, thì SSD fake thì các bạn trên Shopee á, vài chục ngàn mà được mấy trăm gig thì các bạn có thể nhận ra một cách dễ dàng rồi. Nhưng mà cái SSD mà dễ bị fake là của hãng Samsung, cái dòng 990 Pro, thì các bạn phải biết để ý một xíu. SSD test thì nó cũng dễ, ví dụ 500 GB các bạn mua về cứ cắm vô máy, tìm một cái file khoảng cỡ 40-50 GB, một file game nào đó là cũng có cỡ đó rồi, xong rồi các bạn cứ đưa nó vào trong SSD coi là tốc độ của nó bao nhiêu, xong rồi nó có ổn định như vậy không. Ví dụ nếu mà RAM fake á thì các bạn bật lên thấy hiện 500 GB, nhưng mà đọc ghi vào được khoảng đâu đó tầm 3-4 GB là nó bắt đầu tự nhiên nó đơ ra, nó không ghi được nữa, thì cái này là RAM fake, SSD fake đó. Thì trước mắt là các phần chia sẻ kinh nghiệm của mình như thế, thì các bạn có câu hỏi gì đặt ra không?
Mọi người ơi, mình nên hỏi thêm để mà mình lấy kinh nghiệm để có đưa được bộ PC và nó ngon rẻ nhất tầm giá. Ôi ơi, chị có đọc được một comment này. À Bạn cho mình rồi, biết cách tránh trôi cày được không bạn, cũng như là khi mua VGA thì các biểu hiện dễ thấy của trôi cày là gì bạn? rồi. Ờ, đối với lại GPU thì để mà tránh trâu cày thì các bạn nên mua những cái mã về sau thì chấp nhận nó giá nó đắt hơn, thì nó sẽ tránh được trâu cày. Ví dụ như là 3000 series, hoặc là đối với lại cái AMD thì nếu các bạn có nhiều tiền thì có thể mua 7000 series trở đi, thì thường đó là hàng người dùng và chưa bị đem qua trâu cày. Còn những cái mã trước đây thì nó sẽ dễ bị đem trâu cày hơn, nhưng mà vẫn có cách để mà check. Thì trước hết là các bạn hãy, nếu mà không có qua nhà người ta được thì hãy nhờ họ là cắm vô mà bật cái format lên để mà test. Thì nếu mà chạy tầm 30 phút mà nó vẫn ổn định, không có bị gì hết, thì thường á là nó vẫn sẽ chạy ngon. Rồi trước khi mua thì để ý xem là cái đó là người dùng bán hay là tiệm bán. Nếu mà là người dùng pass lại á, thường á là hàng em nó rất là tốt, không có bị cái gì hết. Ví dụ mình có một con 1060 6 GB của cậu mình để lại, thì mua hồi đó là 2018, thì cậu mình chỉ chơi game thôi, nhưng mà vào cũng chạy khá là nặng, tầm 2 tiếng một ngày. Thì bây giờ hiện tại mình vẫn dùng rất là tốt. Còn châu cày á, là nó sẽ cho chạy 100% 24/24, nó dễ hơn. Đó, thì nếu các bạn thấy mà đó là shop bán mà cả lô mà không có hộp gì hết, chỉ có VGA thôi, mà bán cả chục 20 cái, thì thường đa số cái đó là hàng trâu cày mà đã rã vàng rồi, bán lại để bán lại trên thị trường. Tiếp theo á, là các bạn hãy, khi mà mua kệ đồ họa, để ý cái phần mặt sau của kệ. Ờ, thì nó sẽ có một cái tem ở đây. Đây, từ từ, để mình tháo Omega ra để cho các bạn xem luôn. Dạ, thì các bạn cứ lật ra mặt sau, thì ở đây là cái chỗ mà vít cho những cái GPU á, nó sẽ thường sẽ có một cái tem. Tem nó gọi là tem void. Thì nếu mà nó còn cái tem á thì nó là hàng zin, thì các bạn nên mua. Còn mà các bạn thấy mà nó không còn zin nữa thì không nên mua. Cái này là để check xem là có bị qua sửa chữa hay chưa. Thì cái này của mình mua, con này á là nó không có GPU, nó bị bóc GPU rồi và bóc ra VRAM, nó chỉ còn có vỏ. Thì cái này mô hình thôi, thì nó đã bị đục cái tem rồi. Thì cái này là nó đã đụng chạm về cái mạch ở bên trong. Thì một số người họ tháo ra để mà tra keo lại, thì các bạn hỏi mà họ đảm bảo là chỉ tra keo thì ok và có thể mua. Đó. Còn trâu á, để né tốt nhất á, là cứ tìm mua người người dùng, người ta bán lại một lần một con để lên nâng cấp thôi. Còn mà cứ thấy shop mà bán không có hộp mà cả cái dàn tầm 20 con á, tầm 10 20 con gì đó là không nên mua. Vì cái đó là đa số là hàng trâu, và giá nó sẽ tự nhiên nó rẻ một cách đột biến luôn. Ví dụ nếu mà tầm mà giá của nó khoảng cỡ 2 triệu cho một con mà hết bảo hành, nhưng mà họ bán có tầm 1,5 triệu thôi, thì đa số nó là trâu. Thì các bạn cũng không nên ham rẻ quá để dính trâu xong rồi về lại chắc là bạn sao xui. Các bạn nào còn câu hỏi nào nữa không ạ? Rồi, thì cái trường hợp của bạn hỏi ở đây á,
khả năng khá là cao đó là con RX 580. Tức là ví dụ RX 580 cái mạch của nó, cái card nó chạy xong rồi nó chết chip, thì người ta có thể tháo con chip nó ra, người ta đóng một cái con GPU khác vào trong cái mạch đó, xong và vẫn tiếp tục sử dụng tiếp. Hoặc là trong cái trường hợp là một cái mạch PCB mới nhưng mà họ lại đóng con chip cũ vô, thì cái này khá là khó để mà nhận biết được. Cách né tốt nhất thì các bạn nên mua hàng mới, hoặc là còn có hành hãng dài, còn có hành hãng, hoặc là check coi là còn cái tem nó còn zin hay không, là cách tốt nhất để mà xem cái trường hợp mà bị chip ấy, là các phần linh kiện khác nhưng mà chip của nó cũ, thì các bạn cứ kiểm tra cái tem void của nó là tốt nhất đó. Bạn cái câu trả lời của mình bạn có giải thích được cho bạn chưa nhỉ? Nếu được thì bạn cứ bật mic lên hỏi mình thì nó tốt hơn. Ok, mình cảm ơn bạn. Còn có bạn nào có câu hỏi nào nữa không ạ? Nếu mà các bạn không còn câu hỏi nào nữa thì mình xin phép ngừng buổi seminar này tại đây. À, Còn câu hỏi nữa ok. không nhỉ? Cái trường hợp mà mod BIOS thì cái này chủ yếu là mod BIOS để cho chạy trâu thôi. Thì chủ yếu con RX 580 á nó mới bị mod BIOS, chủ yếu là con đó. Thì các bạn né trâu thì các bạn cứ né mấy con đó ra, mua card Nvidia tầm 1000 series trở đi là tốt nhất. Còn mod BIOS thì chủ yếu là nó ở trên card của AMD, mod lại để mà nó sử dụng nhiều cái phần cứng hơn để mà đào coin hoặc là gì đó. Còn cái trường hợp mà mod BIOS này nó khá là hiếm, nên là các bạn cũng không có cần quá bận tâm tới cái trường hợp này. Mod BIOS thì thường là nó cũng sẽ phải tháo tháo cái card ra, nên là thay các bạn nếu mà thấy tem zin, cái tem void đó nó vẫn còn nguyên á thì ok, là cái con đó là bình thường, chưa có bị đụng chạm gì bên trong. Còn cái trường hợp mà trôi hay không á thì các bạn kiểm tra thêm xem thêm cái phần mà ống đồng của nó, để mà nó chạy nhiều nóng mà liên tục á thì thường nó sẽ hay xuất hiện cái tình trạng là rỉ muối. Rồi tự nhiên cái ống đồng các bạn nó sẽ không thấy mượt nữa mà nó sẽ bị đốn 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 đốn, thì cái đó là do nóng chạy lâu ngày thì nó sẽ bị. Thường thì trâu nó sẽ thấy dễ thấy cái đó hơn. Bạn còn câu hỏi gì nữa không? Hỏi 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 luôn đi.
các bạn khác còn câu hỏi nào nữa, có câu hỏi nào không ạ? Chị ơi, chị Nhung ơi, phần trình bày của em xong rồi thì Ừ, mọi người không có câu ok. hỏi nào, em Mọi dạ, người xin chắc là hết câu xin hỏi phép kết thúc rồi đúng không? phần seminar. À, ok. Cảm ơn Khôi nhưng mà cảm ơn mọi người đã tham gia buổi seminar ngày hôm nay. Và hẹn gặp lại mọi người trong các chương trình seminar tiếp theo nhé. Xin chào tạm biệt và chúc mọi người buổi tối vui vẻ. Em kêu mọi người đã vào nghe cái buổi seminar này của em thì xin chào mọi người. Bye bye mọi người. Chào mọi người. Ủa mà Khôi cho chị hỏi với. Dạ chị. Em mình mò được chủ đề này hay thế. Dạ thì cái này nó xuất phát từ đam mê thôi, thì em thấy nó hay thì Ừ. em làm. Cái chủ đề này thì nó không có bị gò bó về kiến thức chuyên môn nhiều, ai cũng có thể tiếp cận được thì em thấy hay thì chia sẻ với mọi Ừ. người. Dạ. Ok, chị thấy cũng hay thú vị đấy. Kiểu hơi lạ so với các bạn tí. Dạ. Ừ. Sau này mà có dịp thì thực chiến luôn cho mọi người nhìn. Dạ thì sau này em có điều kiện thì em sẽ làm thêm Kiểu làm video. video ấy. Dạ, Ừ, kiểu chia em sẻ lên mua máy cho mọi ảnh người. này. Ừ, kiểu mua máy ảnh về quay thì sẽ nét hơn rồi. Em sẽ, Dạ. đấy, chiếu video lên cũng hay. Dạ. Các bạn nếu Ok, mà sau này có câu hỏi nào mà không muốn hỏi công khai thì có thể nhắn tin riêng cho mình để mà hỏi. Mình cảm ơn các bạn. ok, ok. Cảm ơn cô nha. Bye bye. Chào mọi người Dạ nha. chị. Mình xin, ok, tắt meeting tại đây nha.